rong cơ liò tuổi bé là những ok thế li chỉ là nhỏ thế li tao lùa bờ bọn giống hùa chỉ ấy tụ bỏ ở có yên cần cỏ chỉ ní tôi muốn luộc tê cho là cho yên sụt số lưu sòng lì chỉ nhớ trong sòng tờ nó cũng luộc tôi ít thà tê ở nhớ đê cần cỏ cái chữ tao kế tao tôi ý nấu trồng tuồng cỏ ấy thì mà tôi giọt đĩa họ bọn giống hùa tôi muốn cho yên đê tam bộ lì nó là vì do cho nên yên tờ cái chữ tao cho nhớ rồi giá tao xia số thì lấy rồi xong tê lê tê ở nhớ rơi tờ chỉ nên tôi muốn cho tao ở bên ngoài xong là giờ yêu mất chọn gì chuyện trai trả tên nhà công tên nhà lòng yêu chỉ rồng thia chỉ nhau kia rồi thà tê rơi được bọn giống hùa để tên tờ chỉ có chừng mua ở nhà gì tôi cho yên nhớ trong tờ thia ở nhà gì tờ chỉ mua lông bề hùa thì vả cho thế nhà vả cho nó cái cô mua tới thu mình nhọ tôi mình mê thia chỉ tôi in tụ tọt cá nó sau lúc gì hậu tôi được rong lại yên tờ là bọn giống hùa thì tôi một lại yên nhớ trong bố bể đường đại tê yên rồi tôi một bự liệp lao chim mòn đơn ta chỉ thằng nữa tôi cho là tôi bỏ vả cho có nè gì tôi lại yên uốn tay lực thia ô tôi thiên nha nếu tôi lại dân thiên lọ giờ cơ bờ nhà khoa tôi chắc bà ta thứ thiên rong cơ liò tuổi bé là những ok thế li chỉ là nhỏ thế li tao lùa bờ thầu sĩ thả ta lên tàu chỉ bọn giống hùa thì lấy tàu kế là một trò búa thì nữa đầy tê là một lại nữa cho dân là chỉ nhớ trò búa thì bọn giống hùa đầy tê chỉ thầu nương riêng mù chỉ bọn gõ nhiệt gì vả cho mà tôi lại dân nhớ trò tí qua trò nương là cô tàu lùa họ chuyển nhân trái đã truy lực thia chỉ nhớ trò ít mòn tờ thầu lúc gì hậu này bọn giống hùa chẳng ta tỏ bự hậu yên nhau trò chế tay hậu Oli chạy có tụi mình nhỏ có một quả tam bảo lý nó nè chỉ do hai tiền có ăn nhiệt gì ấy chỉ trả chỉ chê là chả na nếu cô trò xa hay tiền có ăn gì suy trả suy chê xuống nó cô chỉ xa hay tiền giống mua đã chỉ chủ sĩ thia tiệt sĩ ô lê trả tư tàu ít liền là lúc này số mình nhuận đó chỉ chuyện chia kia lên Oli chạy mình nhỏ có một quả để tam bảo lý nó li nè chỉ do hai tiền có ăn nhiệt gì đó xin tao được lo chả na thầu nó chỉ để bọn giống hùa là cô biết thở giò thia chỉ nữ thì lấy sầu trần là một thọ kỹ ra một rùa chỉ thì lấy mà tàu kế tàu là một sai chỉ nữ trần chỉ lấy tàu kế số đu tuổi một chỉ nó lúc này số mình nhỏ liên tờ của chuyện chia kia li chỉ thằng nữ tứ tuổi một giò rê trong tầng gõ niệm gì lúc chế tây lò ta xin tao chỉ bọn giống hùa chúng ta tạo dụng ca một sai trong hông gõ niệm gì lúc chế tây ta xin tao chỉ nên trừng xa kia hay tia chỉ mù sâu thì ở nhiệt gì đó họ uli trả cho để ua trả tôi mới nhỏ hay có tam bảo đi nó chỉ bọn giống hùa thì là một sâu kia được khó chơi thông chi ta xin tao chỉ ua cho nổi tranh tiếp lâu lo chỉ lo chỉ nên trực chỉ đi bỏ tí tôi này chỗ lo chỉ lo chỉ trực ta tổ không là một mua tôi này và cho tôi tỏ lo ta sao mấy lo liếc bị vo trong tiền tao còn nếu tôi mới nhua chỉ em của bự nhớ chỉ để trong đầu thia để chịu lý cha nếu họ chỉ bỏ vả cho giờ tôi lên tiền tao nhớ đầu trái tay li tôi nè tròn tao chỉ mua tôi nè vả cho tỏ nó tê tao chuồn bỏ lý cha để chịu lý cha này tôi mới nhua ai tôi cho họ chịu lý cha li tôi nè tròn tao thành tê là một dạy tôi mới nhua thế là một tha tôi mới nhua sư một anh thầu chỉ tôi nè tròn đấy chuột kia hỏi dâu lo cho là một bộ kia tôi mới nhua tại lúc to hậu
địa sĩ của chỉ tỏ thia bọn giống hùa mấy trai chữ trai ít chế mấy tranh lại mà nhông lên lẩu sư ta xin tao cho nên chừng chỉ lấy xả chua chua cho chừng chỉ lấy xả bỏ kế gia này tỏ ra trong nhớ trong tàu thia chỉ nên thiết linh thọ kia lo sĩ ra một số sĩ ròn tàu sẽ nên cho hậu bùi yon trai thế bùi yon kia nó cái thầu tôi này cho nó thành lên nó trên nửa chừng chỉ lấy xả hai tiền số giờ số khoản cho họ từ tua nó chỉ nên thiết linh kia tàu kia từ lúc chạy tên tới mù lò cái thầu tôi cho kia mù lò bọn giống hùa thiết linh kia cặp lo là một trò lúc chạy tên mà đến cha kia là một sai tụi mình nhỏ chứ có chỉ bỏ tụi mình nhỏ đi chào thia chỉ nếu mà lấy ti là một sai kia tụi này vả cho nó ôi chà từ trâu nó tại sao tỷ sao tàu lụt to bỏ vả hồ thế nên một buộc kia này vả cho tụi mình nhỏ xấu lo chỉ trực ta tỏ yếu kia một nó không thấy tao xin đâu chỉ nếu trực cái nó kê luôn này suốt cho mà ủa hành trì hành tua liền không nói chỉ nên tôi kể chỉ bỏ câu đi chả chỉ thấy lịch kia là một câu cậu lúc khó trông thế thì liền thiếu un nó cho là thành lúc khó trông tao còn rút trội chia chỉ mà đi lo trâu tàu số lúc khó chú có chỉ lo trong tàu ấy thế liền tàu lùa nó chỉ bọn giống hùa thế liền tàu bùa và cho tụi mình nhùa rậu nhất là tôi chun tàu không nói chỉ nó này xua tròn tàu ủa tay xua tôi giấy rủ rủ đi đầu tiên Ôi, kia, cả chỉ cho mi tu ní kia, nia cho yo cho cá lo lờ. ủa chà họ chẳng chỉ lên nó kia luôn này suốt gì hay lúa cháy tua thế À, họ lú chạy tay nói, chúng muốn lên từ thia, chúng mua cú thia, mi tu sứ chỉ à. chỉ bọn giống hùa thế thì mà tìm một sai chỉ lúc này xuân tàu nhưng trốn từ tụi này vào cho lúc chạy tua tuần ta chú chua cả chiếc kia mua, nia cho nữa, lo dễ ru lờ. nhưng bỏ tụi này vào cho lúc khỏi châu rồi chỉ lúc xuân tàu nhưng tuần từ tụi này vào cho lúc chạy tua tuần thì tiền ta bọn giống hùa mình trái cơn cầu đi yếu sau kia một trò sáng đổi rộng là cũng muộn rồi yếu nhỏ trò sau hồn nó là cũng trái đa thế Nhá bà cho ê, có tua tiền là tua đàn à, có sao là ô ly coi ê, cú chỉ tao luôn đi nè. yên chỉ tê lì thia không chỉ ta xin tao chỉ nên cho bộ ta để cho các lòng khó lúc này khó trông tới hành chỉ hành lý lộng thia nhưng yếu ca là rất sâu lì À, cái chiếc kia mua, xong ca là nè, cái chiếc kia mua. không nói chỉ lúc này khó trông tới tôi yếu làm lý lộng thia ủa cha ta xin tao họ trực chỉ lấy mua kế lúc này xua cho lộng thia ủa kế ý xua họ cháy tổ thia bọn giống hùa thế li mà tìm một sai chỉ mà li bỏ kia tôi nhiều vào cho lúc chạy tua mà đi sâu là một rộng kia trong tàu nhiều vào cho thì chẳng chỉ đi là một chiếc kia nổi nhổ mùa thia chỉ nhiều bạn cho lúc chạy tua trực đi chuột kia khỏi vô luôn lố cơn cổ chỉ như của tỷ luôn được chuột rồi mà buồn rồi chỉ rồi với đồ chạy hộ thầu nó chỉ chẳng chỉ đi qua trong tôi đi cho san trộn chạy kia chỉ chẳng chỉ đi nó hai tiền tôi đi trộn tờ chỉ đi kia một trong bó thì hạ rộng lờ
nhà và cho có tôi tia là có tôi đàn à bọn giống hùa thế là má mày nhà là một sai tụi này và cho rơi rơi chỉ nhìn bỏ to hai tiền này và cho chỉ thứ to lần đấy là để sĩ bỏ ta ôi cha họ sợ trong các lò tàu thia nhưng ở chủ yếu nên sẽ sống lì chỉ bọn giống hùa thế là chế tệ là một đứa điên này và cho luôn chế sợ lòng mà có tôi tia là có tôi đàn à sợ lòng mà chỉ nhìn bỏ to hai tiền tụi này và cho luôn chế tôi chỉ thứ xả ta đi là tụi bỏ ta chỉ nhìn chủ yếu tụi này và cho trong các nó lò lì nhưng ở chủ yếu đa là sẽ xuống ta hầu nó chỉ ô đồ bọn giống hùa mà trái cơn gò chỉ tàu lùa chỉ thì là trâu tàu lo nhót trong tận đồ chôn ta ý mò của cản đồ blau chỉ nhớ trong ta kỳ sơn giòn tờ và cho thì tàu tôi một trâu buôn trả tê chỉ thầu tôi một giòn trả tê chỉ bỏ tôi hai tiền lúc này chế tê chỉ trâu bỏ về ta đi và cho thì khi chưa chua là một trâu hồ chế nó bọn giống huệ yêu đi chán à yêu đi chán cho tôi bọn nè rồi tu có một khó tư là ít mò can tu nói ôi cha có chỉ lần cho anh nhỉ tu nhỏ thầu nó chỉ bọn giống hùa thế nên mà mô bia kia sao trả xôi giả cho và cho khỏi nè tên mình nằm mò tôi giờ hai tia nằm mỏi ư lì thú nọ ta làกูที่ลีดอกาหมวยชูดูปัวเปรอที่ลีเจงก็เนี่ยตู้ย่อเล่งจงดัดเต้นเอาเสื้อก็เนี่ยลีชูนอตื้อตาเลยเจดอกาหมูโจปัวเปรอยดอกาหมวยชูเที่ยชอเป็นหน่วยมาลีดอกาตัวchú ô li cha li có gì mama li chê có mũi lên xưa ở nhà tu mà li nhớ trong nạt té nó tu nhớ tao ở bé mò nó tu chỉ mua đá chi thia chỉ ta li lo bọn giống hùa tu tô bù đồ sát tí thia chê có chỉ chót chơi có một chút chua tua xưa thầu và cho tao bao số trả xôi giả ta chỉ ô tô và cho mà tu xia thế chỉ xia hẹn cơn cầu hồi này chỉ cho này tu bỏ nè cho nên một chế con nè thì giờ cú ít lên xưa giờ để cú chỉ chế con nhớ ít lên cho cả tao con đã ăn rồi cú một chế em chế tới chỉ rong lên nó con nè thì cú ít lên xưa cá liao mi tu cá chỉ cho cá tu mi tu nè cho cá một trâu bể rồi chỉ tao lúa bây giờ nó trong thổ non thế rồi chị và cho thế li tiền là muốn chị và cho tôi bỏ nè im mua rau cơ ổn đây là tiền cho cá cho nên tôi mới nhựa theo bọn giống huồng cơ cho cá là một trâu bua bể rồi